Hai. Mù nè. Khét đấy. Lựu đạn nè, né đi. Hết trận này đi tìm lên kênh 1 tìm team xem. Đã nhận. Đồng ý. Đù đầu đấy. Thôi đi vào. Vào mít nhỏ này. Đi. Lên kênh 1 có tin rồi. Đây, team này được này. Team này ngon đấy, team này được đấy. Bạn nét như này là TikTok thì ảnh không được like, chỉ được like Facebook thôi. Mua máy đi anh dai. Giơ tay cái gì? Dạo này game đang đông người chơi. Nhiều team 88 bắn sướng. Chờ đội bạn tí. Đang bắn rôm kia bỏ qua đây chán thật. Nó đi ghép tim nhiệt rồi. Khó nè. Belia này. Chờ chút. Belia kìa. Chờ tí. Đang về C4. Bom này. Trừ 40 sai B. Dưới lỗ ấy. Một. Ra thùng 3 rồi. Dưới lỗ B yếu.
Chưa 40. Máy chưa đặt bom. Sai B lần cuối. Cẩn thận nó qua nước rồi nhá. Đầu tư cho anh Ạc đi á. Có Ạc mà, Ạc vứt không thôi. Ạc Đinh Khải đây. Đá. Đuổi nhà B Bên rồi. trái nhà B. Ai à? Rồi, số 7. Trừ 36. Để nó clear thế này hỏng rồi anh em ơi. Wow, đủ má hay thế nhở. Gầm 1. Khe rào từ 60 66 rồi. Khe rào. Còn một thằng số 3. Ui, cờ lan nó à? Mình cái này tí bắn không cẩn thận là nó xin slot đấy. Chết hỏng. Một đầu ca, một xe. C1 C Lỗ A còn. Thuộc ba kìa. Chết. Thằng này ở nước. Đâm. Rồi chân này. gầm một máu em ơi, một máu anh bắn một máu ơi. Vẫn gầm. Anh bắn luôn đi. Mù. Cái địt mẹ nó đạt trái 70 rồi. Gầm View lên lỗ A. gầm. Đánh lộn nghĩa. Biết ông Thịnh muốn làm gì luôn mà. Con ném flash. Gì đó Pote mày mang cậu trúc để đất của mày ra chơi đi em ơi. Lỗ A. Nhà B1. Khó nè. Ca đi, 3K đi. Đi theo gạo luôn. Ca đi. Lỗ A. Đúng nhà nha. Nhặt bom đó. Đợi tí nhặt bom đó. Phục 3. B với lại tụi B. Rồi tụi B. Tụi B2 luôn. Ăn kia. Kìa thì nếp Móc ca. là một. Còn móc lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Một ca một hồi sinh. Đã đặt bom ở khu A. Chơi chúng nó. Hay mua đây. À, chính chủ cơ á. Lát đó này. Nick đấy mà, nick đấy có ai chơi đâu. Không có một ai chơi luôn. Bỏ không cả tháng nay rồi. Xong xe em ơi. Đổi tên đi là ok. Không bé yếu là không. Lát không bé. Tăng hình ghê á. Chắc chắn không có ai chơi luôn. Mù nè. Lựu đạn nè, né đi. Xe. Đi mô tả nó hồi sinh nè. Lỗ à. Khó nè. Thì bên kia không bắn được rồi. Super like rồi bắn ra rồi. Quen đây nè. Thì bên kia không ăn thua. Phải tìm team khác bắn rồi. Ê, hụt kìa. Có xe.
Có rồi. Nick em mới quay có rồi. Ơi, Khó trái bên nè. chỉ 50. Trái bên chỉ 50. Cửa B1 nữa kìa, dưới tảng đá. Để Với thằng đá. do Mẹ thằng lòn Mu nó nè. bê tắp nó tăm tám nó né trong luôn. Ê, hai. Lựu đạn nè, né đi. Một từ 50 nữa, còn 9. Tảng đá. 50. Quá bình thường. Đá một. Tụ đá chết rồi. Mùng mặt biết môn. Mét đụng đụng cái đụng rồi đụng mét đụng mét muốn muốn. đụng bếp Chạy B rồi. đụng rồi đéo bắn. Học sinh. Có hàng nè. Giờ chỉ có chờ anh mua máy nữa thôi là ok. Đầu ca mình kìa. Đây. Vỡ mồm. Quá bình thường. Khó nè. Tụ ba, tụ ba, tụ ba. Ui giời, mẹ bắn ca đồng đội thế này chết. Lô bê. Lỡ rồi. Lô bê. Cái gào sinh rồi. Lô bê từ 59. Lựu đạn nè, né đi. Mu nè. Già rồi đi nét không hợp. Khó nè. Lựu đạn nè, né đi. Mu nè. Vỡ mồm. Cửa bê từ 47 chạy qua. Ra B. Ui giời. Ui mẹ nó bắn ghê nhở. Sân B, sân B. Bây giờ trên mốt rồi. Lỗ B, lỗ B, lỗ B, lỗ B, lỗ B. Lỗ B. Quá hay. Khó nè. Ui. Hồi sinh lỗ A. HL, đầu ca mình. Lệ bút khói nè. Nó núp đầu ca mình. Ném bom à? KF kìa. Lùng má mày trừ 55 rồi Phước Lê bắn cắt gì đó. Ca con. Mình gần. Một ca một. Hai cái gần. Thẳng rồi. Côn
vô đầu đi một kêu. Còn kìa. Khói nè. Ở bên béo ơi. B2 B2. Mù nè. Lựu đạn nè, né đi. Chắc là một mầm. Trời trời. Tổ chỉ 35. Wow. Tôi chừng hốc. Ngay xin nếp. Canh cơ. Nè, lóc. Dạ, nó đổi dần nào rồi đó chứ nó nếp. Lại là nét chứ Sony luôn. Khói nè. Có một. Ê, có anh béo ơi. Mày vào từ 50 sau cái thùng. Đây có. Từ lướt. Không, không, đẩy kìa. Từ 50 sau thùng. Cái gì em? Đến phước. Vô này anh, vô này. Cầu thang nữa. Ra một. Từ 4 người về. Rồi yếu ấy. Rào Tốt từ lắm. 70 phải lùn. Thằng nào 50 á định. 4 phòng B nghe quy từ từ nha. Hoặc là Chết A1. rồi. 50 chết rồi. Phải vẫn Ông lùn. kia ông kia ông bắn 2 thằng chết rồi. Thế là bà Moon bà kêu đủ rào yếu. Em nghe tưởng hai rèn tưởng anh kia báo yếu chết rồi, anh chưa chết. Tôi bà lừa tôi. Ông đó. Ô, nước một. VN1C. Nhà B rồi. Ô, nó check luôn. Mày biết thế không núp nhỉ? Lỗi quá. Chiến rèn đào kìa. Gầm mình đó. Chạy đâu ấy? Chạy rõ à. Vẫn còn 4 nhà mình. Còn 4 nha học tích. Ồ. Đang hồi sinh. Ok. Qua kìa. Khói nè. Ớt đi. B vào. B còn. Thằng B3, B đủ 3. À, team con gái à? Ừ, có đứa con gái. Có gì đâu, lạ gì đâu. Nhiều gái chơi game này phết mà. Ai à? Nhà B rồi, ra ngoài rồi. Ra ngoài rồi. Ui mẹ, bom nó xa đấy nhỉ? Chân lỗ á, có chân lỗ. Cái đủ má phải vô bắn tao luôn nữa. Cửa bên phải. Mẹ, bom xa vãi. Tận ngoài này. Hai ông đội nhà B. Sao cô đi lốt đi. Đâu, Hai thằng nhà B. hai cái thằng luôn, tưởng nó mòm rồi chứ. Lựa góc đặt bom hay nhỉ? Rào đông ra con ba. Nước từ 50, cầu nước từ 50. Lùi rồi.
Kìa, ra phố 2. Mút đó. Con Lựu đạn, né đi. Tụi ba nhảy lỗ A. hai cái rào đấy chưa? Vỡ mồm. Đâu. Nó lẹ vậy, mới thấy cầu gào. Đâu á? Đào hết rồi. Hai cái rào của Hai cái cái Hết rào. rào nhà nói, hết rào nhà nói. Còn một xe rồi, nhớ tát trúng đầu rồi. Cái cây ghẻ đấy tát. 74. Mù nè. Khói nè. Đi sao phải. Hay là lên một. Vỡ mồm. Hát là còn này. Quá bình thường. Ủa bắn 98 cc ra liếm ngay rồi. Mới sao vừa thấy một thằng mà. Xin mình à. Đi đâu em? Hồi xin mình. Góc lỗ A. Đi đâu? Vẫn hồi xin mình. Chết rồi anh vậy. B rồi. Con đặt rồi nhé. Con B nè. Tù 1, nước 1, sân 1. Nó núp dưới nước, mình không check. Góc tù 1. 25 máu. Ui, B còn 3 anh cả. B4. Vô B rồi, B4. Lâu quá bắn tao 99 máu. Rào ra 1, rào ra 2, hai rào. Khói nè. Rồi biết sao rồi anh, rồi biết sao rồi. Cầu nước. Ủa, không vậy, cầu nước 2 mà. Nước một, cứ nước một. Nó bắn thế. Cầu nước. Hoài. Tí được. Mày. Sao anh không bỏ luôn cho hai thằng nó qua. Nó nhảy xuống nó chết cho mày không thấy vậy? Nhảy nó đi bên kia anh bỏ đây đó. Bỏ nó đi cái vậy. Khói nè. Cái nào đông lắm. Chạy ép nè. Khói nè. Đừng đúc. Ngách rào yếu, trừ 63 rồi. Chết. Cái này mồm luôn à. Thôi, mất tốt rồi. 3 thằng. Ê, chơi sợ đi. Rào còn sao ấy? Trong rào sao ấy? Được. Thế là thắng.
Ồ, vào rồi à? Tiếp map nữa nào. Khói nè. Không ra đâu, sợ lắm. Vào luôn rồi, láo đấy. À, snip. Hợp B, hợp B, hợp B, hợp B. Hai hợp, hai hợp. Một chơi bảo một chơi. BF không? F1 rồi, F1. Nha mồm á, mồm á. Mu nè. Đồ đạn nè, né đi. Không mất máu nào kìa. Cuối B, cuối B, cuối B. Quẹo nó gớt chú biết chưa. Địt còn mẹ đúng lúc. Má đéo hay mặt này đập nữa thì chết. À. Quét một máu, bắn đi. Chết, chết, chết. Mày quá. Máu hồi sinh nữa nè, máu hồi sinh đây là béo. Khói nè. Nó bắn trúng chân mình cũng bắn trúng chân nó lạ thật. Ấy. Cao mít. Ném vào lá đây là mất luôn. Mày liếm thằng một xe của tao. Đồ đạn nè, né đi. Được thằng lôn nào? Công đó. Bắn á, nhảy còn bắn á. Cao mít, cao mít. Đủ quá, tí chết. F1 ra. Giặt A chơi đây. Vỡ mồm. Alia. Mu nè. Nối A lên chéo. Đúng là nào phát mù nghe tao luôn hay. Cậu. Cậu lên nói. Hết tham. Nè, trước để. Nó đang ở A rồi, thằng kia nó đang ở A. Ủa, nó vào bệ B rồi. Gặp thằng liều rồi. Được bấy số. Bom thế này là dở rồi. Expect like Felix's bag of tricks. It never got overstuffed. It was bottomless. Yeah. Robin, I saw cases of water, champagne bottles, chicken, bluefish, all in that bag. It was bottomless. I mean, it was unbelievable.
figure to another figure. So they moved twice. I mean, they were incremental. But so it was a process. It was a process for about 5 minutes, and then it stopped. And it just got too ahead. And but if it wasn't like, here's what we're offering, take it or get the hell out of here, and and it certainly was insulting. What my salary was to begin with wasn't insulting. I mean, it was a lot of money. It was a lot of money for a guy on the radio. It just wasn't a lot of money for a guy in the Beatles. I know. Everybody's sick of that. I love him though. I do. I love this guy. Listen, I gave him a show on Howard 101 because I like him. Yeah, and here's the tape from that show. That's why I like him. I got tape. I still can't believe that this guy doesn't have a thought process. He's a bright guy. I'd love to give him an IQ test. I guarantee it'd be high. But when it comes to common sense, there isn't any there. I hate to say it. I've told him that to his face. I said, Jackie, you got to put my brain in your head. You don't want your brain. You can't even add. Benji, you should start sitting in on Jackie's show and ruin the rhythm. You imagine you were clinging to the that flight to Vegas. Benji was clinging to the wing. They wouldn't even let him. We wouldn't even let him sit in the plane. Jackie thinks that Benji ruined the rhythm. I think Benji sat there quietly, wrote 6, 7 lines, and put him up there. Benji's trying to steal his job. Well, here, Jackie. You want more, Jackie? Sure. All right. I'm fascinated by the Jackie logic. Wants to be back on the show. Have you ever just went in and maybe just tried to make amends with Robin, because she seems to be the one that's really get you back on? We had a Christmas party, and everybody could. I had a Christmas party, and I invited him. We had a Christmas party. That's the Jackie mentality. What we? White man? There's they, there's we, and none of it's right. It's me. I threw a Christmas party that I paid for so my staff could have a Christmas party. Yeah. What is this we had a Christmas party? All right, maybe I'm reading too much into it. Did we marry Beth, or did I marry her? Have you ever just went in and maybe just tried to make amends with... I know Jackie didn't even like when I was dating Beth. Really? Well, I started dating her right toward the end of the relationship. I mean, he would never consciously admit this, but I had him over when I was using Dominic for his house. Yeah. Using Dominic for his house. Well, I was there, and remember I wouldn't let Dominic stay at his own house? Right, yes. I took it over. Yes. Jackie came over one time by the pool, and he got a load of Beth. Then he'd always say to me, "Say hello to your beautiful lady." And I knew what that meant. Uh-oh. That was trouble. I knew he'd get jealous. Mm-hmm. Say hello to that give a kiss to the beautiful lady. I want her. I want her. He wanted to negotiate her into right. You you're ruining my life. I want your life. I want your money. Oh. Say hello to your beautiful lady. Hey. Robin, because she seems to be the one that's really... So he put out the theory that you're really the blockade, right. To his happiness. Get you back on. We had a Christmas party, and everybody couldn't have been nicer. Robin said to me, "Why haven't you called me to go to dinner?" And I was like, from what I hear, you on acid? You want to go to dinner with Jackie? He says, "Are you ever going to go have dinner with me?" Oh, okay, that's different. Because I can't imagine you wanting to have dinner. I had to go to dinner with Jackie twice. Listen, Howard, let's get down to business. Reason for my dinner, of course I want to see you. I miss you. Yeah, right. I've been thinking, I'm enjoying doing the radio show. And I don't know if you want me on more nights, but if, I'm finding that I really like being the lead guy, the host. And I'm thinking, with your blessing, I'd like to go shop this to terrestrial radio or some of the other channels. Jackie, feel free. Well, I don't want to burn any bridges.
Oh, really? You're not burning any bridges. So what are you saying? I said, you can have your show. You can leave the show tomorrow. You can Whatever is good for you. If you get a job at terrestrial radio, I do not want to stand in your way. Feel free. I don't think you heard what I said. I could potentially shop the show. I'm going to shop the show. You're in danger of losing it. I heard what you said. And as much as I want that show exclusively, I'm willing to put my beliefs aside and my desires aside so that you can succeed. Well, what if Mad Dog Radio wants it? What's the comedy channel called? Raw Dog. What if Raw Dog wants it? Raw Dog? Okay. I'm all right with that. Really? You must be intoxicated. You would never want to go to dinner with me, and she actually Facebooked me like a. Is that true? She Facebooked me like a month or two ago. Did you Facebook him? Yeah, What well, are you, crazy? I was looking in some, Jackie was a mutual friend of somebody. I was like, oh, there's Jackie, and I friended him. Yeah. He's friend requested me. I turn him down. I ignore him. And I actually asked her a question to make sure it was her. I asked her a question that only she would Like know an the answer identity to. proof? And she wrote back, yeah. And she, what street you grew up on. And she wrote back the right answer. But then I never heard from her again. So, have I ever gone in with my hat? I mean, I've told them I would love to be back on the show, and I have no animosity. I really can't apologize because I don't think should I just say I'm sorry for whatever I did? If I, tell me what I did wrong, and I'll say I'm sorry. I shouldn't have stayed home, but that was my only negotiation tool left. How do we all manage to negotiate without staying home? I don't know. How does that happen? How do you manage never to walk out? I don't know what goes on in his negotiations. How come you used to say to him, Jackie, talk to me? I don't walk out. Fred doesn't walk out. Right. No. Well, again, we have agents. Right. For years, he wouldn't get an agent. And He was doing this all on his own. And why should I do it? I don't want to give up my 10%. I mean, why should they get 10% of my money? It was ridiculous what went on with him. He doesn't care about money, but he didn't want to give up 10%. If he wants to come back, he sure knows how to endear himself. That would be Jackie. Right? I mean, and what the truth of it is, Tom did say to us, if you don't get this straightened out pretty soon, you're going to lose your, when you finally sign your contract, it goes retro to January 1st at the new salary. And he said, he actually kind of pushed the envelope a little like, hey, if you don't sign, you're going to lose the retro stuff, and I'm not putting any blame on him, but like... Listen to this negotiation, the retro stuff. What blame? I don't know. I Blame. mean, Tom's negotiating as a businessman. Tom has absolutely no vested interest other than, okay, dollars and cents. End of discussion. They tried to negotiate with him. He turned it down twice. And then Tom said, all right, it's over. That was it. There's no blame. Everyone had enough. No one could take it anymore. That was it. I told everybody I would love to be back on the show, and if they wanted me back on the show, I would come on. To me, that's as big an olive branch as you could, right? Oh, what an olive offering branch. an olive branch. Didn't know we were at war. Yeah, we're not at war. He thinks we're at war. Telling you. As nice as I am to him. I'm not at war with him. I liked him. I tried to hire him. I couldn't get him. I couldn't afford him. Do you think Fred and Robin have taken this kind of... Everybody says that, and I'm not sure. I'll tell you, from a pure comedy standpoint, Gary and Fred and Robin have been on holiday since I walked out that door. You know what I mean? I'd go like that, and it'd be 10 minutes of Robin, or I'd say Martian. Jackie. So Jackie. nothing's happened to us since then. Not There's at all. never been another uncomfortable moment on the show for anyone. Jackie was the instigator. He orchestrated was the orchestrator of all of that. Yeah. It's amazing how we've survived without it. It's been 11 years or 12 years. Gary'd be walking out the door and said, Howard, look at that ass. And I was in trouble, but that was my job. Right. Rochester, that was my job. You know what I mean? So I can't believe that they have animosity towards me, but maybe they do. Animosity? And, if animosity. They're mad at me for fucking up the Beatles. The Beatles. Hey, with the Beatles. Put us back, Paul's mad at John for breaking up the band. Well, take John back in the fucking band, I'm not mad at him for breaking up. He decided to leave. I'm not mad.
And guess what? The Beatles are doing just fine. You know what? It's more fun without him. That's it. He doesn't get it. That's it. Yeah. Yeah, elaborate.